Giúp bạn Thọ xin chào anh em. Hôm nay em được vài cây chăm thuốc nữa, lên cho anh em lựa sưu tầm nha anh em. Con đầu tiên em lên lấy lọc luôn nha anh em, một con nhôm đời xưa Made in USA nha anh em, bật lửa Mỹ nè, nhôm nguyên khối luôn. Phần này bánh xe nó bị kẹt nha anh em chưa kiểm tra nha, chưa tháo luôn, guộc cũng nhôm luôn. Con này line new còn khá đẹp luôn. Một con nhôm đời xưa nha anh em, mã số 171, giá 250k nha anh em, bao ship cho anh em ạ. Em lên một con bật lửa Mỹ nữa nghe anh em, USA. Con này chất liệu bằng gì thì chưa rõ nha anh em. Đá bị oxy hóa kẹt rồi. Anh em nào về thông đá thì mình xài nha anh em. Tim bột luôn nha anh em, đời xưa nè, tim bột luôn. Anh em nào mua về lấy tim với lấy bông là ok luôn nha anh em. Hàng này chuẩn Mỹ nên tim với bông anh em khỏi chê nha. Cái phần này nó mở, nó hơi dướng chút nha anh em, cái cò nè, lâu ngày quá bụi nó đóng, anh em nào về vệ sinh thôi. Một con bật lửa Mỹ đời xưa, tim bột nha. Mã số 172 nha anh em, giá 300k bao ship cho anh em. Em lên một con 8X nha anh em, cốt đồng mạ chôm xước. Con này trên bề mặt có xước tơ cắn nhăm nhẹ nha anh em, chưa mớp nha. Dưới đít có chày nhiều, một gạch bẩn lề nè, nguyên zin chưa sửa chữa nha anh em. Buồng đốt còn khá đẹp luôn nha anh em. Guộc hai mặt chữ trùng giai đoạn, 1981 nha anh em. Một 981, giá 1.200.000 nha anh em, mã số 173. Một con La Mã luôn. Em lên một con nhôm nữa nha anh em, nhôm Made in USA đời xưa nha anh em, bản lề 5 chấu nè, nhôm mạ vàng nha anh em, tim bột luôn nha anh em. Ồ, con này hết đá. Chữ bát đàng hoàng nha anh em, một con nhôm nguyên khối luôn. Tim bột, anh em nào lấy mua cái này về lấy tim là quá ok nha anh em. Tại vì bắt tim bột bây giờ nó ngưng sản xuất rồi. Nếu mà anh em chơi thì chủ yếu mình lấy mấy con này về mình mua
Mình thay tim vô mấy con Zippo mình xài thôi, hoặc là mình lấy tim gì mình để dành thôi. Để cho anh em con này luôn nha, con này màu vàng nha anh em, một con nhôm màu vàng 300k mã số 174. Anh em về lấy tim với lấy bông là cũng quá ok nha em. Em lên một cái guộc nha em, một cái guộc Zippo ga đá. Cái guộc này là lúc trước nha em, gắn vô cái guộc đời 6X á, nó hơi chật, nhưng mà mình gắn vô cái guộc đời số, cái vỏ đời số là quá ok luôn nha em. Hai tia nha em. Anh em nào lấy nguyên cái này luôn, tại cái vỏ này em cũng dư, vỏ satin 215 new. Chọn bộ nha anh em, chọn bộ để cho anh em luôn. 700k mã số 175, mã số 175 700k nha anh em, bao ship cho anh em. Em còn dư cái vỏ nha anh em, 4950 bản lề 5 cháu mập, dưới đít có cấn cấn mớp, cấn nhâm, trên nắp có mớp nha anh em, trên nắp có cấn mớp. Bản lề 5 cháu mập, chốt zin nha anh em, khắc ăn mòn đổi sơn. Anh em nào cần vỏ đời xưa thì lấy con này nha anh em. Cái vỏ 4950 để cho anh em luôn nha, 500k bao ship cho anh em 4950. Bình xăng dự phòng nha anh em tháo ra đây nè, mình châm xăng vô đây, khi mà xăng á, cái nó sẽ thấm vô cái bông này. Gắn vô đây xài nha anh em. Một bình xăng dự phòng Zippo. $200k bao ship cho anh em. Em lên một con slim nha anh em, cốt đồng mạ chôm bóng, dòng chôm bóng, con này new nha anh em. Trên bề mặt có xước tơ do bảo quản thôi. Zippo chữ xéo, bên 3 bên 2 nha anh em, 1977. Luộc hai mặt chữ trùng giai đoạn nha anh em. Tim bột, tiếng khá hay luôn nha anh em. Mã số 176, một con Zippo 1977, 1,5 triệu nha anh em. Slim new 1,5 triệu.
với cái vỏ nha anh em, vỏ 1966, bên 3 gạch, bên 3 bên 4 nha anh em, xin lỗi anh em bên 4 8 gạch, bát giữa chữ xéo. Cấn mớp xước theo thời gian nha anh em. Em cũng còn cái guộc đời số luôn, guộc New 213. Anh em nào cần thì cứ liên hệ với em. Cái vỏ này để chia lại cho anh em luôn nha, trong cái like này 350 subscribe nha. Cái vỏ 1966, guộc New này luôn nha anh em, 300k bao ship cho anh em. Ship code này cỡ 350 mới ship được. Một con Zippo giai đoạn 1954 nha anh em, 54, full thép, cắt ăn mòn nha anh em, chủ đề máy bay nè. Cái này có nổ lớp chôm nha nè, thép mà mặt sau có cấn, bản lề 5 chấu mập, dưới đít có cấn nha nè. Bát chung giai đoạn luôn nha anh em, full thép, đã qua sử dụng, nguyên zin, chưa sửa chữa, chưa vệ sinh luôn nha anh em. Tim bột nè, lưỡi gà gù nè, bánh xe sò chỉ nè, chủ đề máy bay nè. Mã số 177 nha anh em, giá 2 triệu nha anh em, 2 triệu, 1954. Em lên một con 6X nha anh em, bên 3 bên 2 bên 1 nha anh em, 3 chấm, chữ xéo bát giữa, 1963 nha anh em. Bánh xe bán nè. Khắc ăn mòn đổ sơn nha anh em, chủ đề khắc ăn mòn đổ sơn, lưỡi gà lá lúa nè, tim bột, bánh xe sò chỉ nha anh em. Con này cấn nhâm nha anh em, chưa mớp à. Nguyên zin chưa sửa chữa nè, bản lề nè, khá là ôm luôn. 1963. Để cho anh em luôn nha, con này 1,5 triệu nha anh em, mã số 178, 1,5 triệu luôn. Một con 84 nha anh em, bên 2 gạch, 4 gạch xéo nha anh em. Con này có cấn nhâm nha anh em, chưa mớp, nguyên zin chưa sửa chữa,
cốt đồng mạ châm xước, guộc bát trùng nha anh em. Một 1984, con cái này không phải khắc nha anh em, in sơn thôi. Cốt đồng mạ châm xước, cắn nhâm nha anh em, chưa mớp á. Để cho anh em chăm thuốc luôn nha. 1,4 triệu, mã số 179, Zippo 1984. Em còn con bạc 203 nha anh em. Con này line new 3,5 triệu nha anh em. Bạc line new 3,5 triệu. Một con đồng nguyên khối La Mã nha anh em, 1997, 13 La Mã đồng nguyên khối. Em lem bằng đồng nguyên khối luôn nha anh em. Guộc trùng 5 nha anh em, guộc màu vàng trùng 5. Đã qua sử dụng, chưa cắn mớp nha anh em, nguyên zin luôn. Con này mã số 180 nha anh em, để cho anh em luôn 1,5 triệu nha, có hộp nha anh em. Một con La Mã nữa 95 nha anh em, 11 La Mã new full box, vỏ gột trùng 5 nha anh em. Con này mã số 182 nha anh em, 1,9 triệu nha, 1995 new nha anh em, new full box. Em còn vài cái vỏ Zippo chưa qua sử dụng nha anh em, new hết. Bao này là zin hãng nha anh em, made in USA. Bao này em đang bán là 550 một cái nha anh em. Anh em nào lấy chung á, thì chung với Zippo thì em để cho anh em là 500k nha. Chung với Zippo là 500k. Em còn dư cái bao da này nè, anh em có thể để đu bông hoặc là Zippo bình thường được nha anh em. Da này của Việt Nam làm. Anh em nào lấy Zippo em sẽ tặng cái bao này cho anh em nha. Hôm nay like tới đây là ngưng nha anh em. Em xin cảm ơn anh em thật nhiều ạ.